Hello, xin chào anh em, lại là mình đây. Thì chào mừng các anh em đã quay trở lại với kênh của mình. Ngày nay như anh em cũng đã biết thì cái đồng đô la, đồng USD đã khẳng định cái vị thế toàn cầu trong cái thanh khoản và thanh toán quốc tế, đúng không ạ? Bởi vậy các chính sách của Fed nó không chỉ tác động trực tiếp lên những cái chính sách của Mỹ mà nó còn tác động lên phạm vi toàn thế giới. Vì thế mọi động thái, mọi chính sách của Fed đều được mọi người trên thế giới theo dõi, trong đó có cả chúng ta. Vậy thì hôm nay mình sẽ chia sẻ góc nhìn của mình về 4 chủ đề, đó là Fed tăng lãi suất để kiềm chế lạm phát như thế nào, tình hình kinh tế hiện tại, tâm lý nhà đầu tư trong giai đoạn này, và cuối cùng đó là phân bổ danh mục đầu tư như thế nào cho hợp lý. Ok, let's go. Trong bối cảnh cuộc đại suy thoái kinh tế do Covid-19 và chiến tranh gây ra, thì những động thái chính sách của Fed như tăng lãi suất này, giảm mua trái phiếu chính phủ hoặc là bán ra và tài sản thế chấp hàng tháng của tổ chức này, nó khiến cho cái giới nghiên cứu của thị trường, các nhà đầu tư, các dư luận quốc tế quan tâm là điều có cơ sở. Về bản chất của Fed thì nó chỉ có 3 cái mục tiêu chính cho những cái chính sách tiền tệ, bao gồm đó là tăng tối đa việc làm, thứ hai đó là giữ giá cả về mọi mặt hàng hay là về những cái tài sản đầu tư hay kinh doanh, thứ ba đó là điều chỉnh lãi suất để bình ổn kinh tế. Gần đây nhất đó là tuyên bố của ông Jerome Powell trong một cái phát biểu tại cuộc họp của Quỹ tiền tệ quốc tế IMF với mức tăng lãi suất 50 điểm cơ bản đã được đề ra trong cuộc họp ngày 5 tháng 5 theo giờ Việt Nam. Dưới tình trạng của chỉ số lạm phát Mỹ tiếp tục leo thang là 8,5%, cao nhất trong nhiều thập kỷ trở lại đây, thì đây dường như có thể là một quyết định khá là muộn màng. Điều này khiến những cái đợt tăng lãi suất nó sẽ diễn ra gấp rút hơn trong cái khoảng thời gian nó sẽ ngắn hơn, và điều này nó làm áp lực lên toàn bộ cái thị trường tài chính thế giới. Những cái thông tin này nó càng được củng cố bởi vì chúng ta vẫn thấy là giá dầu leo thang ở mức cao trong cái hoàn cảnh chiến tranh giữa Nga và Ukraine tiếp tục leo thang căng thẳng. Bên cạnh cái việc đó là cái năng lượng và giá cả của toàn bộ các hàng hóa cơ bản nó cũng tăng theo. Đây là cái chỉ số GNS, thì nó đã biểu thị cái mức độ chạm mốc cao nhất của giá cả cũng như là năng lượng, thì nó cũng từng đạt được cách đây là khoảng khủng hoảng năm 2008, thì nó là một cái đỉnh ở giá 900, và bây giờ đang là 765 đến vùng 765 đến 800. Tiếp tục, bên cạnh cái việc tăng lãi suất thì Fed cũng có kế hoạch thu hẹp cái bảng cân đối kế toán trong thời gian tới, đó chính là siết thanh khoản thị trường tiền tệ. Thường thì ở đây là Fed sẽ bắt đầu bán ra những cái trái phiếu trong tay bắt đầu từ tháng 6. Việc mà Fed mua trái phiếu chính phủ và chứng khoán, việc Fed mua trái phiếu chính phủ và chứng khoán đảm bảo bằng thế chấp, nó nhằm thúc đẩy cái tăng trưởng kinh tế bằng cách đẩy cái lãi suất đi vay dài hạn giảm xuống. Bởi vậy nếu mà Fed bán ra thì kết quả sẽ đi ngược lại. Dưới cái tình trạng siết thanh khoản thì ngay cả cái thị trường vàng nó cũng giảm giá, dù cái tình hình kinh tế khó khăn và lạm phát vẫn tăng cao. Điều này cho thấy đây vẫn là một cái công cụ để những cái người có tiền, những người mà giàu, họ chuyển giá trị và phòng ngừa rủi ro khi mà cái thị trường bất ổn nó xảy ra. Ok, chúng ta cùng đi sang với cái chủ đề thứ hai, đó là tình hình kinh tế nhé. Theo báo cáo từ Trading Economics US Bureau of Economic Analysis thì GDP của quý 1 năm 2022 của nước này giảm 1,4% so với cái cùng kỳ. Nó đánh dấu một cái quý tồi tệ nhất kể từ Covid-19 Corona từ hồi năm 2020 là 31,2%. So sánh với dữ liệu lịch sử thì trong vòng 20 năm trở lại đây, từ năm 2000 đến năm 2020 thì nước Mỹ trải qua 4 đợt chính mà chúng ta chứng kiến kinh tế ở mức âm. Tuy nhiên ở đây chúng ta thể thấy có 2 lần thấy được cái sự sụt giảm của thị trường chứng khoán Mỹ, đó là S&P 500 ở khung một tháng. Thì trong cái khoảng một thời gian dài, đó là khoảng 3 năm, thì đây là cái thời điểm của bong bóng .com năm 2000 đến năm 2003 và khủng hoảng kinh tế toàn cầu năm 2008 là đến năm 2010 đến 11 thì mới hồi phục lại. Và trong hai cái đợt suy thoái này chúng ta lại không thấy bên Fed siết thanh khoản bằng cái việc tăng lãi suất, mà là ngược lại. Trong năm 2017 đến năm 2019 thì Fed cũng có các biện pháp tăng lãi suất và thu hẹp cái bảng cân đối kế toán, nhưng mà cái cổ phiếu của Mỹ vẫn là xu hướng tăng. Thì theo các chuyên gia kinh tế ở thế giới, họ dự đoán về một cái đợt suy thoái kinh tế vào năm 2023 đến năm 2024, nó kết hợp với cái tình trạng siết thanh khoản combo, đó là tăng lãi suất cộng với thu hẹp cái bảng cân đối kế toán của Fed.
Đó là một cái combo khá là nguy hiểm, và đây là một cái tương lai nó không có sáng sủa và không có tốt đẹp lắm cho cái thị trường chứng khoán trong ngắn hạn. Và tiếp theo đó là nó dẫn đến những cái thị trường bé hơn, đó là crypto. Thì những cái đồng vốn hóa to như Bitcoin hoặc là Ethereum, Solana, Polkadot hay vân vân thì nó sẽ ảnh hưởng tiêu cực vì cái dòng tiền nó rút ròng và khó lòng có thể tăng mạnh trong cái khoảng thời gian tới. Tiếp theo thì anh em mình cùng qua đến cái mục đó là tâm lý của nhà đầu tư trong giai đoạn này như thế nào. Từ đầu năm 2022 đến nay thì cái việc mà giảm thiểu rủi ro trong cái danh mục đầu tư, đây là một cái từ khó là được nhiều nhà đầu tư trên thị trường tài chính họ đề cập tới và nhắc tới nhiều. Các bạn nhìn vào cái đường cong lợi suất trái phiếu Mỹ là yield curve thì nó cũng đã được đẩy lên trong trạng thái gần như là bằng với cái xu hướng bán tháo trái phiếu ngắn hạn đang diễn ra. Thì đây là một cái dấu hiệu nó cho thấy các nhà đầu tư lớn đặt cược vào cái việc mà tăng lãi suất mạnh của Fed. Nếu mà những cái tháng tiếp theo Fed mà tăng mạnh cái lãi suất thì thị trường nó sẽ sốc hơn và tình hình kinh tế nó sẽ căng thẳng hơn một chút. Và theo Conshare lấy nguồn từ Bloomberg thì trên thị trường crypto chúng ta cũng thấy được cái xu hướng rút tiền ra khỏi các quỹ được diễn ra từ đầu tháng 4 với chủ yếu là đến từ Bitcoin và Ethereum. Thì cái đợt rút ròng này nó tương đương với cái thời điểm chúng ta thấy vào đầu năm 2022 trước các thông tin mập mờ và nhấp nhả về việc Fed tăng lãi suất lần đầu tiên kể từ khi thực hiện những chính sách tiền tệ nới lỏng. Tuy nhiên trong khung ngày của đồ thị Bitcoin thì có những cái điểm cần lưu ý, đó là những cái đợt đầu năm 2022 thì trước các thông tin tăng lãi suất thì Bitcoin nó có giảm nhưng sau đó cũng quay tăng trở lại khi những cái thông tin chính thức được đưa ra. Theo nhận định của những cái chuyên gia trên thị trường, đó là thị trường đang phản ứng lại những cái thông tin tiêu cực, và đây có thể là những cái chiêu trò của những cái bác cá mập để thâu tóm thêm nhiều Bitcoin hơn. Và một điểm sáng có thể thấy được đó là thị trường NFT. Theo thống kê từ CoinMarketCap thì vốn hóa của NFT trên thị trường trong những cái ngày trở lại đây đã tăng trưởng khoảng hơn 100 lần. Và đây cũng là những cái chủ đề được bàn luận rất là nhiều, rất là sôi nổi trong những cái nhóm Telegram, Discord và Twitter từ khoảng đầu năm 2022 trở lại đây. Thì mới gần đây thì ông tỷ phú Elon Musk đã đổi ảnh đại diện Twitter và cái đồng token Abe nó đã lập tức tăng gần 20%, nhưng ngay sau đó ông lại quay sang và khiến giá của Abe là thiên hướng về NFT Metaverse tụt xuống gần 13%. Ok, vậy thì đến một cái chuyên mục đó là phân bổ danh mục đầu tư như thế nào để hợp lý nhất trong cái mùa tích lũy này. Thứ nhất đó là cái tỷ trọng stablecoin ở trong ví mình cao. Thứ hai đó là tích lũy coin tốt và những cái blockchain nền tảng. Thứ ba, các bạn có thể tập trung những cái trade ngắn để kiếm tiền ngắn hạn. Cái việc mà duy trì tỷ trọng stablecoin ngày cao á, tức là một là nếu mà các bạn nào mà vẫn tin vào thị trường, vẫn không muốn rời bỏ thị trường thì các bạn có thể apply vào những cái tổ chức, công ty, những cái tổ chức lớn để làm việc full time với crypto. Nếu mà các bạn thuần về làm truyền thống thì các bạn có thể quay lại làm truyền thống và dành khoảng 2 đến 3 tiếng đồng hồ một ngày để cập nhật thông tin tức từ những cái kênh chất lượng như mình đã nói ở những cái video trước. Thứ ba đó là các bạn có thể cập nhật và nâng cấp thêm những cái kiến thức mới, đưa ra những cái chiến lược trong kế hoạch đầu tư dài hạn trong một cái chu kỳ tiếp theo, đó là 2023 đến năm 2025. Và các chain ngắn và NFT thì thị trường NFT nó vẫn rất là nóng, từ những cái chain như Solana và Ethereum thì với rất nhiều cơ hội từ nhân 10, có khi lại những cái cơ hội hiếm là có thể nhân 100. Nên có thể các bạn tìm hiểu những cái việc mua bán NFT hoặc là trade NFT. Ok, trước khi kết thúc video thì mình cũng muốn anh em nên lưu ý rằng cho mình, đó là mình không phải là một nhà đầu tư chuyên nghiệp và đây hoàn toàn không phải một cái lời khuyên đầu tư nào, nên em nên tùy theo những cái hoàn cảnh, điều kiện và vốn của mình để cân đối có một cái danh mục đầu tư nó phù hợp. Thứ hai đó là mình chia sẻ với mục đích là giao lưu học hỏi. Nếu mà anh em nào có cái kiến thức, có những cái kỹ năng có cao hơn thì có thể chia sẻ ở dưới phần comment để chúng ta cùng nhau thảo luận, phát triển và đi lên, để anh em mình có một cái kiến thức và cái khả năng sinh lời tốt nhất trong cái thị trường này. Cảm ơn em đã xem, và nếu các bạn thấy hay và giá trị có thể ủng hộ mình bằng một like, một share để mình có động lực làm video tiếp theo. Chúc anh em thắng được nhiều kèo XX trong năm nay.